Cậu có quen Hồ Trường Khanh không? Không quen, chưa từng nghe qua, đúng là cùng một ruột thôi. Tại sao hắn biết mình là người của vòng kết thúc mà lại không quen Hồ Trường Khanh? Chẳng lẽ Hồ Trường Khanh không phải người của vòng kết thúc? Nhưng nếu không phải người của vòng kết thúc, vậy tại sao người phụ nữ tóc đỏ đó trước khi bay màu lại nói ra tên của hắn? Bỏ đi, hành động thôi. Được, hành động xong rồi. Mục tiêu của các anh đã hoàn thành rồi. Rút thôi. Đầu Khuê Nam kinh ngạc nhìn Dịch Thu. Quá sớm rồi. Cách thời gian kế hoạch còn tận 20 phút nữa mà. Bảo anh rút thì anh cứ rút đi. Lại nhảy cái gì chứ? Lát nữa Long Vệ quay lại, các anh ở lại đây cũng vô ích thôi. Thấy Dịch Thu mất kiên nhẫn, thậm chí có chút tức giận, Đầu Khuê Nam không kiên trì nữa, dẫn theo đội viên rời đi. Lần này tiến vào thành phố Gojin. Anh không xem tài liệu nữa mà bắt đầu tìm kiếm trong phòng cách ly. Thông qua cảm ứng kỳ số, anh phát hiện ra phòng cách ly này. Bên trong phòng cách ly ngoài khung thép ra thì toàn là các loại thực phẩm đóng hộp, không có gì đặc biệt cả. 20 phút trôi qua, Dịch Thu nghe thấy bên ngoài cửa phòng cách ly truyền đến tiếng thở nhẹ nhàng. Đến rồi thì vào đi, đừng có lén lút nữa. Nghe thấy tiếng động, người phụ nữ tóc đỏ xuất hiện ở cửa. Tôi có thể hỏi tên của anh được không? Cô không quen tôi à? Tất nhiên là tôi quen anh là đồ đệ của tôi sao? Nhưng tên của anh thì tôi không nhớ rõ lắm. Lúc này, 4 người Long Vệ khác bước vào phòng cách ly, ra tay đi. Đồng bọn của anh đều đã bị bắt rồi. Anh có lợi hại đến mấy cũng không xử lý được 5 người chúng tôi đâu. Ngoan ngoãn chịu trói đi theo chúng tôi về đi. Người phụ nữ tóc đỏ cẩn thận di chuyển đến bên cạnh người trung niên. Đội trưởng, hình như anh ta bị mất trí nhớ rồi. Cái gì? Người trung niên kinh ngạc nhìn Dịch Thu. Đừng căng thẳng, tôi chỉ có vài vấn đề muốn tìm hiểu thôi. Muốn biết cái gì chúng tôi sẽ trả lời, nhưng tiền đề là phải đi theo chúng tôi về. Được thôi, nhưng các người cần trả lời tôi một câu hỏi trước. Hồ Trường Khanh là ai? Xem ra anh thực sự bị mất trí nhớ rồi, đến cả người sáng lập tổ chức của mình mà cũng quên. Dịch Thu trong lòng đã hiểu rõ, quả nhiên đúng như anh dự đoán. Hồ Trường Khanh là người sáng lập vòng kết thúc. Giờ Hồ Trường Khanh bao nhiêu tuổi? Trước đây ông ta làm nghề gì? Mời anh đi theo chúng tôi về. Câu hỏi của anh tự nhiên sẽ có người giải đáp cho anh thôi. Dịch Thu nhìn đồng hồ đếm ngược trên tay, cách ngày tận thế còn chưa đầy 1 phút nữa. Hiệu suất thấp quá đi mất. Lần mộng cảnh này hầu như không thu hoạch được gì cả. Anh phát hiện dù mình có biểu hiện bình thường thế nào, những Long Vệ này đều rất cảnh giác với mình, dẫn đến việc giao tiếp giữa đôi bên rất khó khăn. Thật là... xem ra lần sau phải gây chút áp lực cho bọn họ rồi. Lần này không kịp nữa, tôi đúng là đã bị mất trí nhớ. Nói chính xác hơn là ký ức của tôi bị đứt đoạn. Tôi đến từ 30 năm trước, vì thế nên tôi không có những ký ức này. Sau khi Dịch Thu nói xong, ngoại trừ người phụ nữ tóc đỏ ra, sắc mặt mọi người đều biến đổi lớn. Trong ký ức của tôi không hề quen biết Hồ Trường Khanh. Tiếp theo chính là linh hồn từ 30 năm trước này của tôi, đang không ngừng lặp lại vào một tiếng trước khi ngày tận thế xảy ra. Vậy nên nếu các người tin tôi, dù chỉ tin tôi một chút thôi, xin hãy cho tôi một chút thông tin hữu ích. Biết đâu tôi có thể ngăn chặn ngày tận thế xảy ra. Tận thế, lại là tận thế nữa sao? Những đóng góp của anh cho kỳ nhân chúng tôi đều rất biết ơn. Nhưng xin đừng đem lòng biết ơn đó làm công cụ tẩy não. Vòng kết thúc các người đã làm loạn bao nhiêu năm nay rồi, đến lúc nên dừng lại rồi. Xin hãy trả lại cho nhân dân một môi trường yên ổn đi. Hồ Trường Khanh, người đam mê thiên văn học Tây Ninh. Về tình báo của Hồ Trường Khanh chúng tôi biết rất ít. Nếu anh không mất trí nhớ, những gì anh biết chắc chắn sẽ nhiều hơn chúng tôi. Chúng tôi chỉ biết ông ta đã sáng lập ra vòng kết thúc và biến nó thành một tổ chức có sức gắn kết, cực kỳ mạnh mẽ nhưng cũng đầy đáng sợ. Nếu không phải nhờ sự xuất hiện của anh, danh tiếng của vòng kết thúc em là ai ai cũng biết rồi. Đủ rồi. Dịch Thu lạnh lùng nhìn người trung niên. Tên của ông là Giang Tây Ninh, tốt lắm, lát nữa sẽ rất đau đấy. Nhưng chắc ông sẽ có một khoảng thời gian ngắn để suy nghĩ. Xin hãy cho tôi một bí mật nào đó, để lần sau gặp lại có thể khiến ông tin tôi. Chúng ta sẽ còn gặp lại nhau thôi. Ngay khi câu nói này vừa dứt, 296.841, hãy nhớ kỹ lấy nó. 296.841, Dịch Thu ghi nhớ con số này vào lòng. Đây chính là điểm đột phá cho lần sau anh tiến vào. Sau đó anh đặt vé máy bay đi đến thành phố Mộ Đông. Ở trên máy bay, Dịch Thu bỗng nhiên có một ý tưởng táo bạo. Nếu gắn các đồ chơi bằng kim loại lên người, liệu có thể thực hiện việc bay lượn được không nhỉ? Duy trì trên không trung được khoảng 5 phút, cho đến khi thích nghi được với trọng lượng của cơ thể. Và sau khi đã điều khiển thành thục, anh bắt đầu thử nghiệm việc bay lượn. Anh cứ chơi mãi cho đến tận 3 giờ sáng. Ý anh là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa là bay màu sao? Hành động thôi nào. Vào đi. Nghe thấy tiếng động, Giang Tây Ninh xuất hiện. 296.841. Sắc mặt Giang Tây Ninh lập tức thay đổi, sau đó mới khôi phục lại vẻ bình thản. Anh đang nói gì vậy? Tôi không hiểu gì cả. Đây là điều mà chính ông đã nói với tôi. Nói ra dãy số này ông sẽ tin tôi. Không thể nào. Tôi chưa bao giờ nói với anh cả. Đúng thế. Ông vẫn chưa nói với tôi ở thực tại này. Tôi không biết dãy số này có ý nghĩa gì với ông, nhưng nó đúng là do ông nói với tôi trước khi ra đi. Nhìn đối phương với vẻ mặt đầy tò mò,
Tôi xin nói ngắn gọn thôi, mỗi lần tôi đều có thể xuyên không về một tiếng trước. Sau đó trải qua những chuyện này một lần nữa, rồi lại gặp ông. 296.841 chính là điều ông đã nói với tôi khi tận thế giáng xuống lần trước. Còn chưa đầy 5 phút nữa đâu, tận thế sẽ lại một lần nữa ập đến. Bây giờ các đồng đội long vệ của ông sắp vào đây rồi. Họ sẽ làm gián đoạn cuộc trò chuyện của chúng ta. Ông có thể bảo bọn họ rời đi được không? Chỉ cần 5 phút thôi. Nói chuyện đi nào, đồng bọn của anh đều đã bị bắt rồi. Anh có lợi hại đến mấy cũng không xử lý được 5 người chúng tôi đâu. Ngoan ngoãn chịu trói. Đi theo chúng tôi về đi. Đội trưởng, có thể cho tôi nói chuyện với anh ta 5 phút được không? Đội trưởng Long vệ nghi ngờ nhìn Giang Tây Ninh. Yên tâm đi đội trưởng, tôi biết rõ quy tắc của Long vệ mà. Tôi sẽ khuyên anh ta đi theo chúng ta về. Vậy được rồi, Giang Tây Ninh gật đầu. Đội trưởng Long vệ dẫn theo 3 người còn lại rời đi. Những gì anh nói về ngày tận thế là thật sao? Thời gian chỉ còn lại đúng 2 phút thôi. Tôi phải hỏi ông vài câu. Hồ Trường Khanh là ai? Hiện giờ ông ta đang ở vị thế gì? Hồ Trường Khanh, người sáng lập ra tổ chức vòng kết thúc, cho đến tận năm 2030 vẫn luôn là người dẫn dắt vòng kết thúc, và dần dần đã biến vòng kết thúc trở thành một tổ chức đáng sợ. Nhắc đến sự xuất hiện của anh, Hồ Trường Khanh đã bị đuổi ra khỏi vòng kết thúc và dần dần thay đổi phương châm hành động của vòng kết thúc. Từ một tổ chức đáng sợ trước đây trở thành một tổ chức luôn nỗ lực thâm nhập vào chính trường của các nước. Sau đó vì thuyết tận thế dần bị lãng quên, kế hoạch thâm nhập của vòng kết thúc bị bại lộ. Hoa Hạ bắt đầu dẫn đầu cuộc truy quét loại bỏ. Giữa các người đã xảy ra rất nhiều chuyện, cho đến tận bây giờ khi chúng ta gặp nhau ở đây. Vậy còn Hồ Trường Khanh thì sao? Ông ta đi đâu rồi? Tại sao ông lại nhắc tên ông ta vào lúc nguy cấp? Hồ Trường Khanh sau khi rời khỏi vòng kết thúc đã đi tới Trung Đông. Nhân lúc Trung Đông đang có loạn lạc, ông ta đã xây dựng thế lực mới ở đó, tên là Câu lạc bộ Tân Thế Giới. Nhờ vào lời đạn từ các dụng cụ đặc biệt, tổ chức của ông ta nhanh chóng được mở rộng, lý niệm của ông ta cũng nhanh chóng được phổ biến rộng rãi. Sau khi ông ta đã đứng vững chân ở Trung Đông, lần này ông ta không còn thực hiện chủ nghĩa khủng bố nữa, mà bắt đầu đi đào hố. Ông ta cho khoan sâu xuống dưới lòng đất, khoan những cái lỗ đủ cho một người đi qua được. Ông ta tuyên bố với bên ngoài rằng chỉ có đi sâu xuống lòng đất mới tránh được ngày tận thế. Vì vậy suốt 20 năm sau đó ông ta đều dồn sức vào việc đào lỗ. Về sau ông ta bỗng nhiên biến mất một cách bí ẩn, cùng biến mất bí ẩn với kẻ nằm vùng của liên bang Lam Tinh. Bọn họ dường như biến mất rất đột ngột. Kẻ nằm vùng của liên bang đến cả một tin tình báo cũng không gửi về được. Bọn họ biến mất khi nào vậy? Vào khoảng 1 tháng trước. Thời gian kiểm tra đã hết chưa? Còn đúng 10 giây nữa thôi. Dãy số này có ý nghĩa gì đặc biệt với ông không? Ông có thể nói cho tôi biết mật hiệu để tôi nhanh chóng có được sự tin tưởng của ông không? Dịch Thu vừa mới nói xong, Giang Tây Ninh bỗng nhiên bước tới một bước mà không hề báo trước. Thế này không ổn rồi.